Xin chào các bạn quay trở lại với kênh Ngọc Xuân TV. Hôm nay chúng ta sẽ làm một cái món là rất quen thuộc có liên quan đến quả đu đủ. Đó là món nộm đu đủ làm theo phong cách của Thái Lan, người ta gọi là Sam Tam. Và xin mời các bạn hãy theo chân mình nhé. Let's go. Vâng, và đây là những nguyên liệu chính của chúng ta ngày hôm nay. Nhất thì không thể thiếu đó là đu đủ, nguyên liệu chính. Hai đó là gồm có chanh này, xoài, cà chua, tỏi, ớt. Đây là cái nguyên liệu đặc trưng của Thái Lan đây. Đây gọi là mắm bà đạch, chính là mắm cá. Vâng, tóp mỡ. Các bạn có thể thay thế, nếu không có tóp mỡ có thể thay thế bằng tôm khô hoặc ba khía. Đây là ớt bột tăng thêm vị cay này. Đấy, ăn kèm thì chúng ta có bánh đa. Và đây là rau, lá lốt và dắp cá. Vâng, rất là tuyệt vời. Chúng ta tiến hành nha anh em. Và bây giờ thì chúng ta sẽ băm cái đu đủ này ra. Có nhiều người sẽ chọn cách là nạo ra, nhưng mà theo tôi thì nếu mà băm thì giữ được cái độ giòn của đu đủ hơn. Chúng ta tiến hành nhé. Đu đủ thì sau khi gọt sạch chúng ta sẽ tiến hành băm như này. Những cái nhát đầu khi băm vào thớ đu đủ nó sẽ hơi dính, nhưng mà dần dần về sau thì nó băm dễ hơn. Khi bạn băm như thế này thì khi mà chúng ta giã nộm thì nó sẽ giòn hơn rất là nhiều so với việc là chúng ta nạo. Đấy, sau mấy nhát đầu tiên dính thì chúng ta có thể băm thuận lợi hơn rất nhiều. Vâng. Thịt bò. Đây sao thịt bò rồi. Chúng ta sẽ tiến hành đâm sụn. Tiên là cần có tỏi này. Với khoảng cho 6 người ăn thì các bạn dùng hai củ tỏi. Cứ đếm người bỏ ớt. Ví dụ 16 tuổi thì 16 quả ớt. Thôi vậy luôn. Bắt cay. Nói đùa vậy thôi chứ. Nói đùa vậy thôi chứ nhiều vậy chết. Đâu dạ dày đấy. Bỏ vừa cay thôi, mà nào ăn được cay thì chúng ta bỏ nhiều. Còn ăn được thì bỏ ít. Đỏ đu đủ luôn. Cái này băm đi nhá, băm mỡ dã luôn. Rồi. Cái này là cái nhà Tuấn liền, Tuấn đi. Vâng, là đắt hơn. Vâng, là đắt hơn. Đúng rồi, 80.000. Vâng, vâng. Nếu mà nào muốn ngọt hơn thì chúng ta có thể cho thêm tí mì chính, tí đường. Sau đó chúng ta sẽ cho đu đủ vào. Các bạn lưu ý nha, đu đủ chúng ta phải giã nhanh, không để ầm ì như các món nộm khác. Bởi vì đã càng lâu thì nó sẽ mất độ giòn đi. Thế là chúng ta giữ được độ tươi của đu đủ. Sau đó chúng ta thái cà chua vào. Khoảng 2-3 quả cà chua là ok nhé, không cần nhiều quá. Sau đó vắt một chút chanh nữa. Đây. Chanh nhỏ thì cho 1 quả rưỡi, còn chanh như này chúng ta cần nửa quả đến 1 quả là ok. Dạ tiếp. Chúng ta sau khi giã đều chúng ta sẽ quan sát cái màu sắc. Quan sát màu sắc của nó. Giã cà chua xong chúng ta sẽ cho mắm bà đạch vào. Nguyên liệu không thể thiếu được của món nộm đu đủ phong cách Thái này. Rồi, rất tuyệt vời phải không? Mắm bà đạch chính là mắm cá. Mùi rất là thơm các bạn. Rồi, cuối cùng chúng ta sẽ cho tóp mỡ vào. Đó.
Đặc biệt của món này là chúng ta không được để lâu. Nếu để lâu thì sẽ mất ngon mất giòn. Hơn tí nữa là cái tóp mỡ này nó sẽ ỉu, không được ngon nữa. Rồi và cuối cùng chính là ớt bột. Cho ớt bột vào đây các bạn. Chỉ ớt bột là cay tung đít này. Bạn nào muốn ăn cay thì sẽ bỏ thêm. Nhưng như tôi như này là hợp lý lắm rồi. Rồi, xong rồi, chúng ta sẽ cho ra đĩa vào thưởng thức nha. Đó, được các bạn. À, tức là rồi. Món nộm rất là tuyệt vời. Đây chúng ta sẽ ăn kèm với lá lốt, rồi lá diếp cá và bánh đa. Xin mời các bạn nha. Nào Nam với Tự vào đây nào. Nam với Tự ngồi xuống. Ngồi xuống chiến đấu đi. Ngồi xuống nào. Anh em ta chiến đấu nào. 30 cháu này. Đây các bạn nha. Một tay luôn. Rồi, hay quá, Nam nói hay đấy nha. Ăn thử đó. Tự ngồi qua luôn. Ăn thử đó. Ngồi xuống, ngồi xuống ăn. Có cay lắm không? Hơi cay. Nam ăn là cay không? Cay. Cay Được không? không? Cảm ơn bạn. Hơi cay đúng không? Cay. Cay không? Đấy ăn bánh đa vào Tự ạ. Ui cay phải mới thích chứ đúng không các bạn? Ta chọn kèm bánh đa nữa. 30 ba. Cay đó. Cay à? Ngọc à đấy. Ngon. Cay mới ngon. Ăn tí anh ngồi trà sữa đi uống nha. Làm tí uống trà sữa không? Uống trà sữa nha. Sữa gần trường á. Lên ra uống trà sữa không? Anh ơi. Chiến đấu mạnh mẽ không? Nó cái chỗ không có cay. Cay mới ngon, những món này phải cay chứ. Đúng không bà? Cay như ăn vào mùa Thái hè. Lan họ có giá vỉa hè ăn đỏ. Đã. Không cay. Đỏ nó rủ rồi đó. Giá mà cái cối. Nam với Tự ăn được giáp cá không? Có bố nó không. À vậy à? Tốt nhỉ? Hôm nay 25 à? 25 âm là dương à? 23. Ăn từ. 24, 23. 25 là thứ tư. 24 rồi. Đây thứ tư à? Cay quá. 6. Mà tính gì đâu? Thế bảo nghỉ 4 ngày mà không ăn. 5 ngày ấy. Rưỡi phải 5 ngày. Wow. Đã quá. Ngon này. Ngon này. Đây cho cái rau chắp cá vào mới tuyệt vời. Đã. Món này là nhậu hơi bị thích đấy đúng không nhỉ? Đâu không nhậu ơi. Tuyệt vời.
Ăn tiếp tự. Ăn 2 miếng này thôi. Rồi giờ sẽ quay cảm nhận của Bự với Nam nhá. Nam mới tự cảm nhận nào về cái món nộm đu đủ Thái Lan này. Quá phê quá cay. Cay quá. Quá cay. Nhưng mà ngon đúng không? Ngon không? Ngon mà cay đúng không? Thấy cay. Nam thấy thế nào? Ngon. Ngon. Ngon tuyệt vời. Rồi. Ăn cà chua này nhưng mà phải cay. Vâng, cảm ơn các bạn đã theo dõi cái quá trình làm cái món nộm Thái Lan này của bọn mình. Và mọi người hãy đăng ký subscribe cho kênh để kênh ngày một phát triển hơn nhá. Xin cảm ơn các bạn. Chào mọi người đây. Chào mọi người. Ê, phải bảo